Hình như là Cường đang bị dính một cái lời nguyền đó anh em. Thì cứ hôm nào có cái máy ngon là cái buổi tối hôm đó là mình lại đi nhậu. Thì đây là cái con MSI Claw 8 EX mà Cường đã có từ chiều hôm qua rồi, tính là sẽ xài test thử. Thì lại có người rủ đi nhậu. Nhưng mà nhờ đi nhậu thì mình lại biết được một cái việc rất là hay. Đó là cái kênh này của mình có cả những cái bạn nhỏ còn đang đi học xem luôn. Thì con của bạn mình có xem cái kênh của mình và bạn mình có cho mình biết là bé nhà nó rất là thích mình. Ok, vậy thì chú Cường xin chào những cháu đang xem video nha. Thì chúc mấy đứa học giỏi, luôn mạnh khỏe và đặc biệt là nhớ nghe lời ba mẹ nha. Rồi thì trở lại cái chủ đề chính. Thì đây là con MSI Claw 8 EX mà mình rất là mong đợi cái con này. Vì mình nghĩ đây sẽ là cái con máy pick tiệm cận những cái gì mà mình mong muốn. Thì cái đó là cái mình nghĩ thôi nha. Tại vì hiện tại thì cái máy này nó vẫn còn nguyên siêu và Cường chưa có test được bất kỳ cái gì. Thì cái việc cái máy này nó có đỉnh hay không thì Cường sẽ trả lời cho anh em ở cuối cái video. À, quên mất một cái vấn đề rất là quan trọng, thì là xin cảm ơn cái đơn vị tài trợ. Đó chính là anh Cường Lê Hà đã bỏ ra 45 triệu để mua cái máy này. Mọi người hãy ủng hộ cho anh Cường Lê Hà bằng cái cách là đăng ký kênh hoặc là nhấn vào những cái đường link ở bên dưới cái video. Xin cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã ủng hộ cho mình. Không, cho anh Cường Lê Hà chứ. Trong suốt cái thời gian vừa qua. Ok, bây giờ mình cùng vào cái phần unbox nha. Rồi thì đầu tiên đây là cái phần hộp của cái máy Claw 8 EX của mình nha. Thì đây là cái phiên bản mở bán nha anh em, nên nó sẽ được tặng kèm một số cái món quà ở bên trong. Và cái con máy của mình là cái phiên bản thương mại nha anh em, chứ không phải là cái bản sample. Và nó được dành riêng cho cái thị trường Việt Nam nè. Và nó được sản xuất tại Trung Quốc. Nó cũng có cái tem phân phối ở bên dưới đây luôn anh em. Đây là cái phần bên dưới của cái hộp nha anh em. Thì đây là một cái hộp bảo vệ môi trường. Và những cái hãng lớn hiện tại thì họ đều rất là quan tâm đến cái việc bảo vệ môi trường. Thì tất cả những cái hộp nó đều có thể phân hủy được. Thì đây là một cái điểm rất là hay của những cái hãng lớn nha anh em. Và đây là cái siêu của hộp, thì nó cũng có cái logo MSI luôn nha anh em. Và có thể thấy là hãng họ rất là chỉnh chu trong những cái chi tiết nhỏ. Rồi thì bây giờ Cường sẽ cắt siêu nha anh em. Ở phía trên cùng thì anh em sẽ được tặng một cái miếng dán màn hình cường lực của MSI Claw chính hãng. Và bên dưới nó sẽ có một cái túi nha anh em, túi đựng chính hãng luôn. Nó có cái chữ Claw ở trên và nó rất là đẹp và chắc chắn nha. Ở bên dưới của cái túi thì anh em có thể thấy là cái logo MSI, đi kèm đó là cái logo của Intel. Và cuối cùng là cái hộp chính của cái con Claw 8 EX. Và mình cũng cần phải lật úp lại thì mới đẩy cái máy ra được nha anh em. Thì anh em sẽ có một cái hộp với cái tông màu tím rất là đẹp. Ở phía trước là cái hình của cái máy Claw 8 EX. Và đây là một số cái cạnh của cái hộp. Cái hộp chính này nó sẽ không có cái seal nha anh em. Và anh em có thể mở ra luôn. Và vẫn là những cái cách đóng gói quen thuộc của MSI. Thì cái máy nó sẽ được nằm bên trong một cái bao ni lông. Rồi bên trong anh em cũng sẽ có một số cái món quà tặng nữa. Ví dụ như là cái này là cái móc khóa Claw. Nó có cái seal và mình phải cắt ra nha. Đây là cái móc khóa móng vuốt Claw nha anh em. Nhìn cũng rất là chất lượng nha. Đây là lần đầu tiên mình có cái món này. Tiếp tục thì anh em sẽ có một cái bộ thumb anh em, mà chính hãng của MSI Claw luôn, dành riêng cho cái máy này. Và nó cũng có cái seal luôn nha. Đây nha anh em, một cái bộ thumb xịn của MSI làm riêng cho cái máy này. Anh em sẽ có 3 cái nha. Và cuối cùng là cái bộ sạc anh em. Thì nó vẫn giống như là những cái bộ sạc từ trước đến giờ thôi. Cái bộ này thì nó sẽ có cái đầu dây là nó dạng chữ L nè anh em. Thì cái kiểu này theo mình là nó dễ cắm hơn. Và nó ít bị cấn cái dây hơn là do với cái cổng mà sạc nó nằm ở phía trên đây. Thì đây là một cái bộ sạc có cái thiết kế mới của MSI nha anh em. Và nó sẽ có cái công suất tối đa là 20V và 3.25A, tức là 65W cho anh em. Và cuối cùng là cái phần sách hướng dẫn bên trong nha. Nó có rất là nhiều thứ tiếng và cái điều quan trọng nhất là nó có tiếng Việt luôn nha anh em. Thì mình thấy là MSI họ rất là chỉnh chu trong sản phẩm này. Và đây là cái con Claw 8 EX của mình sẽ được giữ trong hai cái phần chống sốc.
Và máy nó có một cái màu tím rất là đặc trưng nha. Và cái cảm giác đầu tiên của mình là cái máy này cầm nó có cái trọng lượng là nó cũng khá là nhẹ nha. Nó cũng không có mang lại cái cảm giác nặng lắm nha. Bên dưới thì anh em sẽ có một cái siêu màu vàng dành cho cái logo MSI nè. Có thể lột ra. Đó là anh em sẽ thấy được cái logo rồng của MSI. Cái phần bán tay cầm thì nó được làm nhám anh em. Và nó sần hơn là so với cái mặt lưng. Và cái cảm giác cầm đầu tiên của mình là mình thấy nó khá là thoải mái nha anh em. Thì do cái grip này nó rất là lớn nè, nên là cái tay mình sẽ có không gian. Thì anh em thấy là cái ngón tay cái của mình á, đặt trên cái analog nè. Và nó di chuyển qua những cái nút ABSI thì nó rất là thuận tiện nha. Và đây là một cái tư thế cầm rất là tốt nha anh em. Đây, đối với cái phần tay cầm bên trái á, thì anh em thấy là cái ngón tay cái của mình thì cái phần thịt nó sẽ rơi vô ngay cái analog. Và khi di chuyển sang cái D-pad thì nó cũng rất là gần nha anh em. Và nó khá là thuận tiện đó. Và mình cũng sẽ chỉ anh em dán cái miếng dán màn hình này luôn nha. Rồi thì đầu tiên anh em phải cắt siêu ra nha anh em. Đây bên trong nó sẽ có một cái bộ tool công cụ để dán. Và cái miếng dán màn hình cường lực. Đây là cái miếng dán nè anh em. Rồi thì mình sẽ để cái này qua bên này nha. Rồi đầu tiên để dán màn hình đẹp thì anh em nên ở trong phòng của anh em. Và anh em nên đóng cửa lại cũng như là tắt quạt. Vì những cái gió nó sẽ đẩy cái bụi đi vào trong cái màn hình của anh em khi anh em đang dán màn hình. Mình cũng sẽ xé cái bộ tool này ra nha. Rồi thì cũng đơn giản anh em, nó sẽ có cái khăn và những cái miếng keo để mà chặn bụi. Và đây là cái khăn ướt nha. Rồi thì đầu tiên máy nó cũng có một cái siêu gốc màu xanh này nè anh em. Thì đầu tiên là anh em lột nó ra nha. Và vì cái màn hình á, thì hãng khi sản xuất á, thì họ cũng đã vệ sinh rất là sạch sẽ trước khi dán cái siêu đó lên rồi. Nên anh em nên là đừng có chạm cái tay của mình lên trên màn hình. Và anh em kiểm coi là cái hiện tại nó có dính bụi hoặc là nó có bị dơ gì không. Ví dụ như nếu nó có dơ ở góc này thì mình dùng cái khăn đi kèm theo và mình chùi nha. Và tuyệt đối là đừng có để chạm cái vân tay của anh em lên trên màn hình nha. Và mình chỉ chùi nhẹ thôi nè. Đó, mình dùng cái ngón tay của mình nè, mình giữ cái khăn nè. Ví dụ như chỗ này dơ thì mình chùi chỗ này nè. Đó, chỗ nó dính cái miếng bụi nè đúng không, thì có thể mình đẩy ra. Rồi, còn ví dụ như là nó quá dơ đi thì nó có một cái túi để đựng cái khăn ướt nè anh em. Anh em xé ra và cái khăn này nó có cái dung dịch để làm sạch. Thì đó, ví dụ như cái chỗ này nó dính dơ quá đi thì mình chùi nhẹ thôi anh em. Đó, và mình dùng lại cái khăn khô để mình chùi lại cái chỗ đó. Rồi mình nên dùng bật đèn và mình kiểm tra lại coi nó có sạch thật sự hay chưa. Rồi sau đó anh em bắt đầu anh em dỡ cái miếng hít bụi này nè. Đó, nó có cái miếng lớn nè. Và anh em cầm giống như mình nè. Đây. Rồi anh em chậm bụi. Và lưu ý đừng có để dính cái tay của mình lên trên cái màn hình nha. Và để màn hình được dán đẹp thì nó phải hoàn toàn là nó sạch bụi nha anh em. Thì anh em nên chậm thật sự là kỹ. Và anh em nên nhìn bằng cái mắt của mình coi cái điểm nào nó có dính bụi. Thì anh em hít cái bụi đó ra bằng cái miếng hít bụi này nha. Và mình cũng lưu ý là ở những cái mép này nè, nó rất hay bị dính bụi ở những cái mép này. Đó. Và mình đừng có để cái ngón tay của mình dính lên trên màn hình. Thì khi đó nó sẽ phát sinh ra cái vân tay ở trên màn hình. Là mình sẽ lại đi lại cái bước đầu tiên là lại lau bằng khăn ướt khăn khô rồi lại chậm bụi lại. Đó thì cái bước này nó cũng khá là quan trọng ha. Rồi coi như là mình đã chậm xong bụi. Và mình cũng kiểm tra là bằng cách nhìn. Và mình thấy nó không có bụi nữa. Thì anh em cũng lưu ý cái điều quan trọng nhất mình nói lúc nãy là anh em đừng để cho cái quạt hoặc là cái gió bên ngoài nó thổi cái bụi vô lại. Vì khi anh em chậm xong rồi thì lại thổi bụi lại thì nói chung là những cái việc mình làm nó không có ý nghĩa gì hết. Và đây là cái miếng dán cường lực của hãng cho nha anh em. Thì nó không có cái khung. Nên cái thao tác khi dán nó cũng khá là khó đối với những anh em mà không có biết làm đó anh em. Thì mình sẽ làm thử cho anh em luôn. Thì anh em lật cái chữ này nó nằm ở dưới nè. Và anh em bắt đầu anh em lột. Và anh em lột hết luôn nha. Rồi mình sẽ cầm cái tay giống như cái thế của Cường nè. Đó, rồi mình chạm một cái phần ví dụ như là bên trái vô trước nè. Rồi anh em canh coi nó có đều hay chưa. Ở những cái góc vuông này nè thì mình canh coi cái cường lực nó đã có đều hay chưa. Rồi mình hạ cái tay xuống. Đây, mình canh tiếp góc bên đây. Ví dụ nó chưa có đều thì mình cứ nâng lên hạ xuống thôi anh em. Rồi khi đều thì mình hạ cái tay ra hết cho nó tự hít vô thôi anh em. Thì anh em thấy nó cũng sẽ có những cái hạt bụi nè anh em, thấy không? Đây,
những cái lỗi hạt bụi nè. Thì cái cách xử lý là như thế nào khi mà bị bụi như vậy? Rồi thì anh em sẽ có cái miếng hít bụi nè. Đây ví dụ như là cái hạt bụi đó, anh em thấy không, hạt bụi đây nè. Rồi mình lại nâng cái miếng màn hình lên bằng cái móng tay của mình. Mình đặt cái này vô đây rồi. Đó, mình đặt để giữ cái keo này. Và mình xé tiếp một cái miếng nữa. Rồi sau đó mình dùng cái miếng này để mình nâng lên nè. Đó, và mình hít cái keo. Rồi để có thể lấy được cái bụi ra khỏi cái miếng dán màn hình. Và ví dụ như là anh em có bị dán lệch đi thì cái lúc này mình chỉnh cũng được nè. Anh em nâng lên đi và anh em đẩy xuống nè. Đó, ví dụ như là cái cạnh trên này nó quá cao. Đó thì anh em có thể nâng lên và anh em đẩy nhẹ xuống. Vì cái lúc này cái keo nó chưa có hít hoàn toàn đâu anh em, nó vẫn còn có thể chỉnh sửa được. Đó. Cái miếng này của hãng theo mình là nó khá là khít những cái góc á. Rồi tiếp tục mình chỉnh tiếp. Ví dụ như là cái cạnh này cũng bị một cái đó, một cái hạt bụi nè. Đó, tương tự anh em lại cầm hai này nữa. Anh em dùng cái ngón tay anh em nâng cái dán màn hình lên. Sau đó anh em nhét cái này vô. Rồi anh em nâng lên và anh em hít. Rồi đẹp này nè. Và nó bị một xíu đây nữa nè. Rồi mình chỉnh luôn nha. Rồi cái này mình giật ra vậy thôi. Đó, thấy không, rất là đơn giản ha. Rồi kiểm tra lại coi là có thỏa mãn chưa cho những anh em OCD chưa. Ví dụ anh em thấy nó đã đều rồi và nó không có bụi ở bên dưới. Rồi anh em hoàn toàn hài lòng với cái màn hình này rồi thì anh em dùng cái khăn này anh em miết những cái góc này nè. Đó, anh em chùi lại, anh em miết những cái cạnh này nè cho cái keo nó hít hoàn toàn vào. Và khi anh em xài cái máy thì cái máy này nó cũng sẽ nóng lên thì cái keo nó sẽ dính chặt hơn. Và anh em chỉ có thể chỉnh sửa cái miếng dán màn hình này ở cái lúc thời điểm đầu tiên khi dán thôi. Đây, cái miếng dán của hãng họ tặng rất là khít anh em. Và nó cũng vát ở cái cạnh ở ngoài bìa á. Theo mình thì đây là một cái miếng dán có cái chất lượng tốt nha. Và nó rất là khít vào màn hình. Nên anh em nên thực hiện đủ những cái thao tác giống như là mình chỉ để cái miếng dán này nó được đẹp. Vì bữa nay mà mình kiếm cái miếng dán đúng cho cái máy này thì nó cũng hơi khó anh em. Rồi mình dán máy này có thể là 9.9 điểm luôn á, rất là đẹp ha. Rồi và cũng thử luôn cái thumbstick của hãng tặng coi nó như thế nào. Claw mình sẽ để lên cái tay này nha. Và nó không có fit hoàn toàn vào cái analog nha anh em. Anh em thấy nó xoay cái kiểu vòng tròn được nè. Thì cái này là theo mình là không xài được nha. Rồi mình sẽ không có sử dụng cái thumbstick tặng này. Rồi mà mình sẽ thử coi cái túi của hãng coi nó có đẹp không nha. Rồi bên trong anh em sẽ có cái túi nó được khoét đúng theo cái máy luôn nha anh em. Đây. Đó, nó vừa và nó fit hoàn toàn với cái máy luôn. Và đây là cái đai giữ lại. Thì cái phía trên nó cũng sẽ được đục cái lỗ để giữ cho cái analog nó an toàn nè. Thì đây là một cái túi cứng và dành riêng cho cái máy Claw 8 EX. Rồi thì coi như là anh em gần như là không phải mua thêm bất kỳ cái món gì khi mua cái con Claw 8 EX này. Nó đã có túi rồi và nó cũng đã có miếng dán màn hình rồi. Nó chỉ thiếu một cái là thumbstick thì hãng họ thiết kế nó không có chính xác với cái analog này thôi. Và đây là Cường sẽ bật máy cái lần đầu tiên nha anh em. Cái nút nguồn nó vẫn ở cái vị trí quen thuộc là nó nằm ở phía bên tay trái nha. Và nó cũng rất là lớn nha. Và mình phải cắm sạc nha anh em. Có thể là cái máy của mình nó không có pin sẵn nên là mình bật cái nguồn thì nó không lên nha. Rồi và sau khi cắm sạc thì mình sẽ bấm cái nút nguồn lại nha. Rồi vẫn là cái logo MSI quen thuộc nha anh em. Ok, thì đầu tiên là anh em bật máy lên và anh em sẽ nhận được. Rồi thì coi như là cái căn bản là nó cũng đã xong rồi nha anh em. Thì bây giờ Cường sẽ tiến hành test máy.
mặc dù là Cường cũng khá là rành về handheld PC rồi, nhưng mà để test được chính xác một chút thì Cường nghĩ vẫn cần cái khoảng thời gian là 1 ngày, chứ không thể là vừa cầm máy lên là review cho anh em ngay được. Và bây giờ cái thời gian 24 tiếng nó bắt đầu nha. Rồi coi như là đã hết 24 tiếng rồi nha anh em. Thì cái việc đầu tiên Cường sẽ review cho anh em là về cái ngoại hình cũng như là cái khả năng công thái học của cái con MSI Clone AX này. Như anh em cũng thấy á, thì cái con máy này nó có cái kiểu dáng là khá lạ, thậm chí là hơi kỳ một chút. Cái phần tay cầm được thiết kế khá là quái, còn cái màn hình sẽ có cái cạnh ở bên dưới nó nhô ra. Thì MSI trước giờ họ cũng luôn cái sử dụng những cái màu sắc độc lạ, và cái con máy này nó cũng không nằm ngoài cái việc đó. Thì mình nghĩ hãng chọn cái màu tím vì nó có liên quan đến cái con chip Intel Arc G3 Extreme. Như anh em thấy, cái phần tem của cái chip G3 nó cũng có cái tông màu tím. Có vẻ đây là một cái sản phẩm hợp tác khá là quan trọng giữa Intel và MSI. Và cái con chip này là một cái sản phẩm mang cái tính chất bản lề của Intel, nên hai bên họ quyết định là làm luôn cái màu tím để đồng bộ với nhau. Và cái màu sắc của máy đúng là nó hơi kỳ lạ, nhưng mà khi chơi game thì mình nghĩ là anh em cũng chẳng có quan tâm nhiều đến cái việc cái máy nó có màu gì đâu, nên đây chỉ là một cái yếu tố phụ thôi. Về cái khả năng công thái học thì mình đánh giá cái con máy này rất ngon. Cái cảm giác chơi rất là thoải mái và không hề gây ra bất kỳ cái trở ngại hay là cái sự khó chịu nào. Cái trọng lượng của máy được phân bổ rất là đều. Cái con này nó nặng 785g và cái phần trọng lượng được chia tương đối là đều, nhất là ở hai cái phần bên tay cầm. Tuy hai phần tay cầm này nó rất lớn, nhưng anh em không có cảm giác nó bị trống ở bên trong. Một số cái máy khác không được tính toán kỹ về cái việc phân bổ trọng lượng, nên khi cái phần tay cầm nhô ra nhưng bên trong nó lại không có nhiều cái linh kiện hoặc là trọng lượng, lúc cầm sẽ tạo cái cảm giác mất cân bằng và khá là khó chịu. Riêng cái con này thì trọng lượng nó rất là đều. Khi mới cầm trên tay thì có thể anh em chưa có quen ngay được, nhưng mà mình nghĩ là chỉ sau vài tiếng chơi là anh em sẽ thấy nó rất là dễ cầm. Những cái vị trí tiếp xúc với tay đều có cái bề mặt nhám từ cái phần phía trước cho đến cái phía sau, nên cái cảm giác bám tay nó cũng rất là tốt. Nếu chấm điểm dựa trên cái trải nghiệm cá nhân của Cường, Steam Deck OLED có cái khả năng công thái học là 10 điểm, thì MSI Clone 8 AX này cũng phải đạt khoảng 9 đến 9,5 điểm. Nói chung nếu Steam Deck đứng ở hạng nhất về khả năng cầm nắm thì con này đứng hạng nhì thì nó cũng không có gì là sai. Một yếu tố khác mình nghĩ nó cũng thuộc về cái phần công thái học chính là cái hệ thống điều khiển. Thì cả hai cái analog trên máy đều sử dụng là Hall Effect. Bây giờ thì cái tính năng này nó cũng khá là bình thường rồi, vì mình nghĩ là gần như cái handheld PC nào cũng bắt buộc là phải có. Nhờ cái phần tay cầm được phát triển theo cái chiều ngang và có cái độ rộng, nên khi anh em cầm máy thì cái phần thịt của cái ngón cái sẽ nằm ngay trên analog. Khi di chuyển qua các nút ABSI thì ngón tay vẫn sẽ ở cái tư thế rất là thẳng, nên thao tác bấm rất là thoải mái. Trong quá trình chơi thì tay phải là bên thường xuyên phải di chuyển giữa analog và các nút bấm. Trên con máy này thì cái bàn tay của mình gần như là không bị xê dịch, nên mình ít phải chỉnh lại cái tư thế cầm. Và khi anh em nằm chơi thì cảm giác sử dụng cũng rất là dễ dàng, không có sự khó khăn hay là khó chịu nào. Và cái phần điều khiển bên trái nó cũng tương tự, thì cái phần tịch của ngón cái nằm ngay trên analog, và khi di chuyển qua D-pad thì D-pad cũng nằm đúng trong cái tầm tay. Đây là một cái điểm cộng rất là lớn. Có thể nói là MSI rất là cầu thị, thì qua từng cái thế hệ máy thì họ đều thay đổi cái thiết kế. Và mình nghĩ là hãng có lắng nghe cái phản hồi của người chơi. Trên những cái đời máy trước, ví dụ như là con Clone 7 hoặc là Clone A8, thì mình từng nói là cái thiết kế của máy nó hơi góc cạnh và có quá là nhiều các cái cạnh nhọn. Thì trên con Clone 8 AX này, các góc đã được bo tròn rất là nhiều, kể cả những cái vị trí nhô ra trên thân máy thì cũng được làm tròn lại, nên khi cầm trong tay tổng thể rất là tròn trịa và thoải mái. Tuy nhiên phần điều khiển vẫn có một vài cái điểm trừ nhỏ. Anh em nào từng sử dụng MSI Clone sẽ biết, trên những cái đời máy trước thì cái nút bên trái dùng để mở cái M Center, còn cái nút bên phải dùng để mở Quick Setting. Nhưng trên con Clone 8 AX này thì hai cái nút đó lại bị đảo ngược, thì cái nút bên trái nó sẽ mở Quick Setting, còn cái nút bên phải nó lại mở M Center. Trong cái quá trình sử dụng thì cái ngón tay bên phải nó thường hoạt động nhiều hơn là cái ngón tay bên trái. Vì vậy mình nghĩ là Quick Setting nằm ở bên trái là nó sẽ hợp lý hơn. Do cái thói quen cũ thì thỉnh thoảng mình vẫn bấm vào cái nút bên phải để mở Quick Setting, nhưng trên cái con này thì thao tác nó lại vào M Center, nên nó sẽ làm gián đoạn và gây cái trở ngại ngay trong cái lúc chơi. Mình thì không hiểu là tại sao là MSI họ lại thay đổi cái cách bố trí nút mặc định như vậy.
Và hiện tại là mình vẫn chưa quen được với cái nút này và vẫn hay bị nhầm. Một cái điểm tiếp theo là hai cái nút back button ở phía sau, thì vị trí của nó có vẻ hơi xa một chút, và khi bấm mình phải với cái ngón tay ra ngoài, thì mình nghĩ hai cái nút này nên được đưa thấp xuống hơn và nó nhích vào phía trong một chút, thì khi đó nó sẽ nằm đúng vào cái vị trí của cái ngón tay hơn và thao tác bấm nó sẽ tự nhiên hơn, cũng như là cái bàn tay của anh em sẽ không bị xê dịch khi chơi. Một cái điểm đáng chú ý khác nữa trong cái phần điều khiển là cái độ rung của máy. Thì cái độ rung trên cái con này nó rất là mạnh, và theo cái đánh giá của mình thì cảm giác rung của nó đã hơn rất là nhiều những cái con handheld PC khác ở trên thị trường. Thì có nhiều handheld PC được làm rung rất là nhẹ, và mình nghĩ có thể là hãng sợ cái rung mạnh nó sẽ ảnh hưởng đến cái phần bao mạch hoặc các linh kiện ở bên trong, nên không có đẩy cái cường độ lên quá cao. Riêng cái con MSI Claw 8 EX này có cái độ rung rất là mạnh, có thể nhờ vào cái thiết kế cho cái phần tay cầm nó cách xa cái thân máy nên có thể làm nó rung mạnh hơn mà không ảnh hưởng nhiều đến những cái linh kiện nằm ở giữa. Anh em nào thích cái cảm giác rung khi chơi game thì có thể khá là bất ngờ khi cầm cái con Claw 8 này trên tay. Tiếp theo là một cái yếu tố quan trọng thứ hai, đó chính là màn hình. Thì cái con máy này nó sử dụng cái màn hình IPS 8 inch, độ phân giải là Full HD+, 1920 x 1200, tần số quét là 120Hz và có hỗ trợ VR. Thì theo cái trải nghiệm của Cường, cái chất lượng tấm nền trên các dòng handheld PC của MSI từ trước đến giờ nó rất là tốt. Thì Cường đã trải nghiệm tất cả những cái con máy của MSI và mình đánh giá chất lượng màn hình trên cái sản phẩm này rất là ngon. Thì cái tấm nền trên Claw 8 EX thậm chí nó còn tốt hơn so với những cái đời cũ. Thì màu sắc nó rất là đẹp, trung thực và độ nét rất cao. Đây là cái màn hình 8 inch có cái độ phân giải theo cái chiều dọc là 1200 pixel. Vì vậy đối với những cái game có hỗ trợ độ phân giải 1200p thì màn hình có thể hiển thị được rất là nhiều thông tin trong game. Mình chỉ cần chỉnh nhẹ một chút, đẩy cái độ tương phản và cái màu sắc lên khoảng 55 là đã thấy rất là vừa mắt rồi. Và khi chơi game thì màn hình này hiển thị rất là đẹp. Thì mình đánh giá đây là một cái màn hình đẹp, có độ nét cao hơn khá là nhiều cái máy khác mà mình từng trải nghiệm. Có thể nói nó nằm trong nhóm màn hình top đầu của handheld PC. Cái việc máy nó không sử dụng màn hình OLED cũng là một cái điều đáng tiếc. Tuy nhiên thì màn hình IPS nó vẫn có những cái lợi thế riêng so với OLED. Thì mình biết có khá là nhiều anh em sử dụng màn hình OLED và bị mỏi mắt. Thì những cái đánh giá về màn hình đều có cái yếu tố chủ quan nha anh em. Thì đây là cái cảm nhận của Cường. Và đối với Cường thì cái phần màn hình tiếp tục lại là một cái điểm cộng lớn của cái con EX này. Một số cái chi tiết nhỏ khác cũng được làm rất là tốt. Ví dụ như là loa, thì loa của máy nghe rất là hay và được đặt ở phía trước. Thì máy sử dụng hệ thống loa là 2x2W, nhưng âm lượng lớn và cái chất lượng âm thanh nó rất là tốt. Gần như những cái dòng máy của MSI trước đây đều có cái chất lượng loa rất là ổn. Anh em nào đã trải nghiệm nhiều cái handheld PC của MSI rồi thì sẽ nhận ra cái điều đó. Và anh em hãy xác nhận bằng cách comment cho những anh em chưa xài cùng biết. Trên cái con này thì loa còn lớn hơn và âm thanh nó có vẻ trung thực và nó hay hơn những cái mẫu đời cũ. Thì máy có 2 cổng Thunderbolt 4 nằm ở phía trên. Theo mình là nếu hãng chia ra một cổng ở phía trên và một cổng ở phía dưới thì nó sẽ tiện hơn. Khen nhiều quá thì mình cũng rất là ngại, và anh em lại nói là mình đánh giá máy nào mình cũng khen. Và tiếp theo mình sẽ nói đến một cái điểm chưa tốt, thì đó là cái trải nghiệm về cái phần mềm. Thì mình từng nghĩ là với cái giao diện mới thì MSI đã khắc phục được những cái vấn đề trên các máy đời cũ. Nhưng rất là tiếc, cái phiên bản mới chủ yếu là nó chỉ thay đổi về cái đồ họa và giao diện thôi. Cái cách hoạt động nó gần như là giống các phiên bản trước, là khi mở cái Quick Setting thì máy nó vẫn hiển thị các cái chế độ TDP gồm AI Engine, tiết kiệm pin và manual. Thì mình nghĩ MSI nên tạo thêm khoảng 4 hoặc là 5 cái profile TDP có sẵn phù hợp với cái khả năng của cái máy này, chẳng hạn như là 8W, 17W, 25W và 35W. Thì khi đó cái thao tác chuyển đổi sẽ nhanh hơn, thay vì bắt người dùng phải kéo cái thanh TDP thủ công như hiện tại. Cái phần đồ họa của giao diện mới nhìn đẹp hơn một chút. Tuy nhiên thì cái phần overlay của MSI vẫn thiếu khá là nhiều thông số, chẳng hạn như là nhiệt độ và cái thời gian pin còn lại. Ngoài ra còn có thông tin là khi bật cái overlay của MSI thì máy có thể bị mất cái chức năng là VR. Thì mình chưa biết cái cách test chính xác cái vấn đề này nên không thể kiểm tra được. Và bản thân mình thì cũng không có sử dụng overlay của MSI nên không quá quan tâm về cái vấn đề đó. Thì trong Quick Setting anh em vẫn chỉnh được cái refresh rate nè, giới hạn FPS, bật các tính năng liên quan đến DLSS, multi frame chain và tắt đèn LED. Nói chung là các phần chức năng cơ bản thì nó tương đối đầy đủ. Vấn đề chủ yếu vẫn là cách chỉnh TDP nó hơi phức tạp và mình nghĩ nó sẽ khó đối với những cái người không rành về máy tính. Có vẻ là nhờ cái con chip trên cái máy này nó quá mạnh nên trong quá trình chơi game thì khi mình kích hoạt cái menu
thì giao diện nó không bị chậm như trên những cái con phiên bản Claw cũ. Đây mới chỉ là cái trải nghiệm trong khoảng 1 ngày của Cường thôi, và mình biết là sau cái thời gian sử dụng dài hơn thì tình trạng nó sẽ như thế nào. Thì giao diện cũng sử dụng tông màu tím phù hợp với cái màu của máy. Mình nghĩ cái cách phối màu tông xuyệt tông như vậy là nhìn khá đẹp. Tuy nhiên việc cài overlay theo dõi thông số trên cái con máy này hiện tại nó khá là phức tạp. Cái cách cũ của Cường thì nó không còn hoạt động và mình phải thực hiện lại theo một cái cách phức tạp hơn với rất là nhiều cái thao tác khác nhau. Rồi tới phần quan trọng nhất của cái video là hiệu năng của cái con MSI Claw EX này sẽ ra sao. Thì máy có một cái con chip hoàn toàn mới của Intel là Intel Arc G3 Extreme. Thì máy đi kèm 32GB RAM SSD 1T và pin 80Wh. Hiệu năng thực tế của nó sẽ như thế nào thì Cường sẽ đánh giá cụ thể theo từng game dành cho anh em. Rồi thì trước khi đi vào cái chi tiết á, thì để Cường giải thích cho anh em dễ hiểu hơn về cái phần TDP của những cái máy MSI chạy chip Intel này. Thì nó sẽ có 2 thông số, một là cái BL1, hai là cái BL2. Ở cái chế độ manual là mình chỉnh bằng tay nha anh em. Thì BL nó là Power Limit và cái BL1 nó là cái mức tiêu thụ điện và ở cái mức độ ổn định và lâu dài. Ví dụ như anh em set 35 thì nó sẽ tiêu thụ ổn định ở cái mức tối đa là 35W. Còn cái BL2 đó là cái mức tiêu thụ điện tối đa và nó được phép đẩy lên trong một cái thời gian ngắn. Ví dụ như khi máy nó cần một cái lượng điện nhiều để làm cái gì đó thì nó sẽ boost lên ở cái mức là 45. Thì thông thường cái thông số BL2 nó sẽ nhiều hơn là cái BL1, nó khoảng 2 đơn vị là 2W đó anh em. Đó, đến khi anh em kéo khoảng 36 thì nó kia giật xuống 34 nè. Và maximum của cái máy này nó là 45 nha, ở cái việc là anh em xài pin. Đó, và cái BL1 maximum nó sẽ là 35. Và thấp nhất của cái BL1 nó sẽ là 8. Đồng nghĩa với cái việc thấp nhất của cái BL2 nó sẽ là 10 nha anh em. Tiếp đến là cái phần overlay mà Cường cài vô ở cái bên phải này nè. Thì cái overlay của máy thì nó không có nhiều cái chi tiết để mà test được nên Cường có cài thêm. Thì cái dòng đầu tiên tức là cái RAM của cái GPU đó anh em, cái VRAM á, mà được share từ cái RAM gốc 32GB qua. Thì cái chip đồ họa ở trên những cái con máy này nó là tích hợp cả hai luôn em, và nó sẽ vừa có CPU và nó vừa có cái iGPU, là hai cái dòng đầu tiên nha. Còn cái dòng thứ ba mà màu cam này nè, đó là cái CPU sử dụng. Đó, có cái phần trăm nè, nó có cái watt của CPU, có nhiệt độ và cái sau là cái quạt của CPU. Cái dòng tiếp theo là cái GPU thì nó sẽ có cũng phần trăm nè, watt nè, nhiệt độ và cái quạt. Thì cái máy này nó có tổng cộng 2 cái quạt. Tiếp đến là tổng cái lượng điện tiêu thụ dành cho cái máy này. Thì ngoài 2 cái điện cấp vào CPU và GPU, nó còn cấp cho đèn, cấp cho màn hình, cấp cho loa, cấp cho cái tay cầm. Đó, nó có khá nhiều cái phần. Tiếp đến là cái phần lượng pin còn lại nè, sạc level nè, là 89%. Và do cái máy này không có thể chỉnh để mà hiển thị cái thời lượng pin tính toán theo cái công suất TDP được, nên là mình chỉ có thể hiển thị được cái sạc level thôi anh em. Tiếp đến là một cái thông số rất là quen thuộc với anh em, đó là cái frame rate, là cái FPS anh em, là 60 fps. Và một cái thông số tiếp theo là frame time. Thì nhiều anh em chưa hiểu cái thông số này thì mình giải thích luôn. Nó là cái thời gian để mà cái máy này nó xử lý để tạo ra một cái khung hình. Thì đối với cái FPS là 60 thì cái mức frame time mà hoàn hảo, cái mức vàng, thì nó sẽ rơi vô là 16.6 hoặc là 16.7 mili giây gì đó. Thì anh em khi anh em thấy cái thông số mà 60 ở dưới là 16.6, tức là cái máy này nó đang chơi cái game đó rất là mượt. Tức là mỗi cái khung hình thì nó sẽ cách nhau là 16.6 mili giây. Và đó là một cái hệ số vàng của cái việc chơi game 60 fps. Thì anh em nên lưu ý hai cái đó nha, cái game nó có mượt hay không. Thì cái số mà frame time này nó sẽ ổn định ở cái mức 16 chấm mấy nè, nó dao động và nó dao động liên tục ở trong cái thông số đó thôi. Chứ có khi nó nhảy lên 30, có khi nó nhảy lên 40, tức là cái game nó đang rất là lắc. Thì đó là những cái thông số mà anh em nên để ý khi mà muốn đo cái hiệu năng hoặc là cái mức độ mượt của cái máy của mình đang chạy game. Và mình cũng dùng cái phần mềm Fullmax để mình test cái nhiệt độ ở những cái mức TDP cho anh em luôn nha. Đầu tiên sẽ là cái mức là 8W nha anh em, và BL2 là 10W.
Và cái nhiệt độ của cái con chip Intel này mà khi nó load full tải là nó sẽ rơi vô khoảng là 45 độ C nha anh em. Đây, và cái quạt hiện tại đã đang quay là khoảng 4.000 vòng á. Và khi mình để rờ cái tay đây thì gần như là không có cái hơi nóng gì nó tỏa ra hết. Rồi tiếp theo sẽ là cái móc là BL1 15 và BL2 là 17. Đây, và ở cái móc này như anh em có thể thấy thì cái nhiệt độ nó sẽ tăng nhẹ một xíu nha. Tức là nó tăng lên khoảng 47, 48 và cái nhiệt độ của GPU là nó khoảng 54. Và cái số vòng quay của cái quạt là nó sẽ tăng lên nha. Tức là 4.600 nè. Và khi mình rờ ở đây thì nó đã có một xíu cảm nhận được cái luồng gió. Rồi tiếp theo sẽ là cái móc TDP là 20 và 22W nha anh em. Rồi như anh em có thể thấy ở trên màn hình đó, thì nhiệt độ nó cũng sẽ tăng lên nhẹ một xíu nha. Nó sẽ tăng lên là 53 và 62 độ C. Và cái quạt nó cũng sẽ tăng nhẹ một xíu nha. Và rồi đây cái luồng gió có vẻ là nó vẫn tương tự với cái TDP hồi lúc mà khoảng 15W. Rồi tiếp theo mình sẽ tăng lên một cái móc quan trọng nữa là cái móc 25 và 27. Và như anh em có thể thấy thì nhiệt độ nó cũng nhích nhẹ lên một xíu thôi. Tức là 58 và 68 độ C. Cũng như quạt lúc này nó đã tăng lên là 4.900 vòng nè. Rồi cái luồng gió cũng nó mạnh hơn một xíu nha anh em. Rồi tiếp tục mình sẽ đẩy lên cái mức TDP cao nhất của cái việc dùng pin. Đó là cái móc 35 và BL2 là 45W. Và đây là cái nhiệt độ khi mà cái máy này nó chạy full công suất của cái việc dùng pin. Thì anh em có thể thấy là CPU nó chỉ có 67 độ. Còn cái GPU nó sẽ là 82 độ C. Và cái quạt lúc này nó sẽ chạy ở cái vòng là 5.800. Và cái luồng gió mình cũng cảm nhận và mình nghe thấy được vì mình ở rất là gần cái máy. Tuy nhiên là theo cái cảm nhận của mình thì nó vẫn rất là êm. Có thể nói là cái con EX này sử dụng cái chip Intel nó có một cái nhiệt độ theo mình là nó khá là thấp nha anh em. Vì ở cái mức 35W và full tải thì nó chỉ có tối đa là nó lên tới có 82 độ C thôi. Và ở game đầu tiên mình test sẽ là một cái game indie là cái game Hades 2. Thì cái hiện tại cái mức TDP mà Cường đang set đó là cái mức BL1 và BL2 ở cái mức thấp nhất đó là 8 và 10. Thì như anh em có thể thấy là cái FPS hiện tại là nó đang lên đến khoảng 170 FPS. Và cái lượng điện đưa vào máy thì nó nhiều hơn là cái game này nó cần. Mặc dù là mình đang ở cái mức TDP thấp nhất mà có thể set được ở cái chế độ manual của cái máy này. Vì thế để tiết kiệm pin hơn thì anh em nên lock cái FPS lại bằng cái cách là sử dụng cái FPS limiter nè. Và ví dụ như anh em chỉ cần 60 thôi thì anh em lock lại là ở mức 60. Ví dụ như anh em thích 120 thì anh em lock lại ở cái mức 120. Khi này thì nó sẽ giảm cái lượng TDP tiêu thụ vào cái máy này để cần tới cái hiệu năng chỉ là 120 FPS thôi. Thì anh em thấy cái nhiệt độ lúc này nó chỉ chưa tới 50 độ nè. Và cái điện hiện tại nó đang tiêu thụ nó chỉ có 9 và 2 thôi. Là tổng cộng cái máy này nó đang là 17W nè anh em. Và ở cái mức này á, dựa vào những cái gì mà mình thử á, thì cái thời gian chơi nó sẽ rơi vào khoảng 4, 5 hoặc là 6 tiếng gì đó anh em. Và nó sẽ tùy game nha. Thì anh em muốn cái pin nó lâu hơn đối với những game indie thì anh em có thể chuyển xuống lock ở cái mức là 60 thôi nha. Đó, thì khi đó anh em thấy cái lượng điện nó đưa vào nó còn thấp hơn nữa. Nó chỉ có 7W và 1W nè. Và còn có một cái cách mà để tiết kiệm pin hơn. Đó là cái mod Endurance này nè. Thì khi anh em bật cái mod này lên thì cái máy nó sẽ tự động lock FPS lại ở mức 30. Và nó cũng đồng thời nó tắt luôn cái đèn này. Đó, nó sẽ tắt cái đèn analog và nó tiết kiệm pin ở cái mức thấp nhất có thể. Thì cái thời gian pin có khi nó sẽ lên đến khoảng hơn 10 tiếng. Thì cái cách này phù hợp với cái trường hợp là khi anh em đang đi máy bay đi, hoặc là anh em đi tàu xe gì đó mà anh em quá thích cái việc chơi game nhưng mà anh em không có khả năng sạc thì anh em có thể cứu cái thời điểm đó bằng cái setting này. Và theo mình là nó cũng tùy game thôi. Vì có một số game như là cái game Hades 2 này đi thì khi anh em giảm xuống mức 30 thì cái khung hình nó bị khựng, nó sẽ theo mình là mình thấy khó chịu vì mình đã chơi với
quen cái FPS cao rồi. Và khi này nhiệt độ nó chỉ có khoảng hơn 40 độ C, cũng như là cái quạt nó chỉ có 3500, tức là cái máy này nó đang hoạt động ở chế độ là hoàn toàn yên lặng luôn. Rồi tiếp theo mình sẽ test cho anh em một cái tựa game mà hiện tại là Cường đang chơi và cũng khá là ghiền, có chơi mỗi đêm. Đó là cái game Diablo 4. Thì mình đang chạy ở cái độ phân giải là 1920 nhân cho 1200. Mình sử dụng cái upscale là XeSS và ở cái mức độ là Ultra Quality Plus và không có bật farm gen. Cái setting đồ họa mình sẽ set ở cái mặc định là cái mức 2. Và hiện tại là mình đang chạy ở cái TDP là max luôn nha anh em, là 35 và 45. Thì như anh em có thể thấy là máy nó đang đạt được cái mức FPS là ở cái mức 75. Và cái cảm giác của mình là cái game này nó đang rất là mượt và nó đẹp. Vì cái farm time nó đang rất là thấp nè anh em, nó chỉ có 12 đến 13 thôi. Hiện tại cái TDP nó đang sử dụng là 30 và 21 và tổng cộng là nó khoảng 43 anh em. Tức là nó gần đạt tới cái mức cao nhất của cái máy này rồi. Và như anh em có thể thấy cái ánh sáng và cái độ bóng của cái nước mưa ở trên cái màn hình nè, thì theo mình là nó đẹp kinh khủng luôn. Và cái độ nét cũng như là cái chi tiết nó rất là cao luôn. Và chưa bao giờ mà Cường chơi cái game này mà ở cái chế độ handheld mà nó đẹp và nó đã cũng như là nó mượt giống như là cái máy này. Và thật sự là anh em cũng không có cần cái mức 92 FPS để làm gì hết. Thì rất là đơn giản. Anh em hãy lock cái FPS lại ở cái mức 60 thôi. Thì khi đó cái lượng điện tiêu thụ nó sẽ giảm đi khá là nhiều. Và máy nó cũng sẽ, nhiệt độ nó giảm xuống anh em. Cũng như cái quạt nó quay nhẹ hơn. Và chắc chắn là pin nó lâu hơn rồi. Và anh em nhìn cái farm time và time rate nè, 60 và 16.6. Thì đây là một cái chỉ số vàng của cái việc chơi game mượt ở cái mức 60. Và dù quái nó có đông tới cái mức nào thì gần như là mình chơi cái game này cả đêm hôm qua rồi, thì nó gần như là nó không có bị rớt PS hay là nó bị lắc một xíu nào luôn. Mình đang chơi là gọi ra một đống đệ, với lại là cái game này anh em biết mà khi xuống cái dungeon thì nó ra quái rất là đông. Coi như là anh em chỉ cần có khoảng cái mức TDP là 30 toàn bộ cho cả máy là nó đã có thể chạy mượt mà và đẹp tối đa dành cho cái game này rồi. Và nhiệt độ thì nó chỉ có 50 mấy đến 60 thôi, nó quá là mát mẻ luôn. Anh em nhìn hai cái chỉ số này, mình đi qua cảnh cỡ nào nó cũng không có hề thay đổi luôn. Thông thường ở những cái máy trước mà Cường chơi đó, cái việc mà khi anh em lót qua một cái cảnh mới á, thì nó rất là hay bị rớt FPS và cái farm time nó sẽ nhảy ngay, nó dẫn tới cái tình trạng mình bị lắc một xíu. Còn trên máy này là thật sự là không nha anh em. Và cái pin ở cái chế độ này thì nó rơi vô khoảng, theo mình ước lượng là nó trong khoảng từ 2 đến 3 tiếng. Tức là mình có thể chơi thoải mái một đêm và nó vẫn chưa hết pin anh em. Khi anh em lock cái FPS lại thì cái máy nó sẽ tự động phân bổ cái TDP một cách hợp lý hơn nha. Và khi nào nó cần cái watt nhiều thì nó sẽ tự động nó cấp nhiều. Còn khi nào những cái cảnh nhẹ thì nó sẽ cấp bình thường anh em. Và tiếp theo là mình test một cái tựa game 3 cũ là Resident Evil 2. Thì hiện tại mình đang chạy ở cái mức setting là cao nhất, cũng như là không có dùng bất kỳ cái việc upscale gì hết. Hiện tại nó đang chạy native ở cái độ phân giải là 1200p. Và mình đang set ở cái mức TDP cao nhất là 35 và 45. Thì như anh em có thể thấy thì hiện tại là máy nó sẽ tiêu thụ hết cái lượng điện đưa vào. Tức là nó rơi vô khoảng gần 50W. Và cái nhiệt độ của nó sẽ đạt cao nhất là 83 độ C. Và cái quạt hiện tại đang quay là khoảng 5700 vòng. Và cái game này đang đạt ở cái mức FPS là 90 đến 100. Và đương nhiên là nó đang mượt kinh khủng rồi anh em. Nhưng mà tuy nhiên là mình cũng đâu có cần tới cái việc là cái FPS nó lớn như vậy để làm gì đâu. Thì anh em có thể giảm xuống. Đầu tiên thì mình sẽ test ở cái mốc là 25 và 27 nha. Thì hiện tại là gần như là cái game này nó cũng giảm không có bao nhiêu FPS anh em. Và cái nhiệt độ lúc này nó sẽ giảm xuống là 72 độ và 65 độ.
cái lượng điện tiêu thụ nó đang xài tổng cộng là nó khoảng 35 đến 36. Tức là cái lượng điện này nó vẫn còn quá là dư thừa đối với một cái game nhẹ như là cái game này anh em. Mình sẽ tiếp tục giảm cái TDP xuống một cái mốc cũng khá là quan trọng của cái con chip này, đó là 17 và 19. Thì như anh em có thể thấy thì hiện tại cái FPS nó vẫn còn đang rất là cao và nó trên 60. Thì cái game đương nhiên là nó vẫn còn đang dư điện đối với cái game này luôn đó anh em. Và nhiệt độ anh em thấy nó chỉ còn có 60 độ C thôi, và nó quá là thấp luôn. Tức là khi này cái pin nó đã duy trì rất là lâu luôn anh em. Và để dễ kiểm soát hơn á, thì anh em nên vẫn là lock FPS lại đối với những cái game 3A ở cái mức 60 nha anh em. Thì khi này máy tính nó sẽ tự tính cái TDP cho mình, thì là đỡ mình phải dò hơn, rất là mất thời gian. Anh em cứ set một cái mức nào đó, ví dụ như là anh em set nó khoảng 25 thôi. 25 là theo mình là nó rất là dư thừa đối với hầu hết những cái game rồi. Đó, thì khi này FPS nó sẽ luôn fit ở cái mức 60. Và cái farm time nó cũng đang rơi vô cái mức vàng, giống như là mình nói hồi nãy với anh em, đó là 16.5.6.7 gì đó, ở 60. Và gần như là không có cái việc rớt cái khung hình đối với cái game này. Còn về cái thời lượng pin thì xíu nữa thì Cường sẽ tổng hợp lại đầy đủ ở trong cái phần sau của cái video nha. Tiếp theo mình sẽ test cho anh em cái tựa game là God of War nha. Thì hiện tại mình đang chạy native ở cái độ phân giải là 1200p và không có dùng farm gen. Hiện tại mình đang set ở cái preset là low nha. Và cái TDP mình đang set ở cái mức là 25 và 27. Thì như anh em có thể thấy thì máy nó vẫn có thể đạt được cái mức khoảng gần 60 fps. Và cái farm time nó cũng khá là ổn định ở cái mức setting này. Và nhờ vào cái việc anh em đang chạy native nên cái game này nó đẹp. Và nó không hề có một cái chút nào gọi là ghosting luôn. Vì cái game God of War này theo mình biết là khi anh em dùng cái farm gen thì nó phát sinh ra cái việc ghosting rất là nhiều. Anh em để ý ở cái đầu của cái thằng Kratos nè, thì nó rất là ổn định. Nếu anh em đã từng chơi cái game này trên handheld rồi thì chắc chắn là anh em biết là nó ghosting rất là nhiều. Và máy hiện tại nó sử dụng tổng cộng là khoảng 36W và cái nhiệt độ nó chỉ có 65 độ thôi anh em. Mà anh em đã đạt được cái hiệu năng tới cái mức này rồi. Và hiện tại là cái đồ họa dưới cái trải nghiệm của mình là nó đang đẹp kinh khủng luôn. Anh em hoàn toàn có thể giảm cái lượng điện tiêu thụ vào bằng cách là anh em set những cái setting về đồ họa giống như là farm gen và sử dụng cái upscale của AMD. Thì khi này cái mức FPS nó sẽ dễ dàng đạt được 60 hơn. Tức là cái lượng điện tiêu thụ vào nó sẽ giảm ngay anh em. Khi này nếu anh em cần pin lâu hơn thì anh em chỉ cần giảm cái mức TDP xuống khoảng 15 và 17 thôi. Thì máy nó vẫn đạt được 60 fps anh em. Và tất nhiên là cái pin nó sẽ lâu hơn rồi. Nhưng mà thông thường thì Cường không có thích cái việc farm gen trên cái máy này. Vì anh em đã chơi native 60 được rồi thì anh em lại chơi farm gen để làm gì nữa. Tiếp theo là mình test cái tựa game Resident Evil 9 và hiện tại mình đang set là 1920 x 1080 và có bật cái hiệu ứng sợi tóc. Chất lượng tester là mình set ở cái mức cao. Và mình có dùng cái upscale của AMD ở cái cấp độ là chất lượng và mình không có dùng bất kỳ cái farm gen gì hết. Và hiện tại là mình set cái TDP là 25 và 27. Vì mình biết cái mức độ TDP này là cái TDP điểm ngọt của cái con chip này ở giữa cái hiệu năng và cái thời lượng pin cũng như là cái nhiệt độ. Thì như anh em có thể thấy thì không cần cái việc farm gen thì cái game này nó vẫn đạt được ở cái mức FPS là nó khoảng hơn 50 ở một cái cảnh khá là dễ drop FPS giống như là cái cảnh ở đầu game này. Và khi vào những cái cảnh mà nhẹ với lại ít chi tiết hơn thì là nó sẽ dễ dàng đạt được 60. Và cái farm time hiện tại là nó cũng đang ở cái mức vàng 16.6. Và như anh em có thể thấy là cái nhân vật Ray hiện tại là đang rất là đẹp. Và do việc là mình không có sử dụng cái farm gen nên là cái phần tóc gần như là nó không hề có chút xíu nào là một cái bóng ma.
Và đây có thể là cái trải nghiệm chơi cái game này cầm tay và nó đẹp và nó phê nhất từ trước đến giờ đối với Cường. Không biết là mình có nên chơi lại cái game này ở trên cái máy này hay không. Còn đây là cái tựa game The Last of Us phần 2. Hiện tại mình đang set ở cái độ phân giải là 1200p và có dùng XeSS, và mình set ở cái chế độ là upscale và không có dùng farm gen. Cái đồ họa thì mình set ở cái mức trung bình. TP hiện tại là mình vẫn để là cái mức 25 và 27 nha anh em. Và như anh em thấy là đây là một cái game khá là kén và không tối ưu tốt. Thì hiện tại cái mức FPS nó chỉ đạt khoảng 49 đến 50 và cái farm time hiện tại nó đang lên đến khoảng 20. Tất nhiên là nãy giờ là mình đều đang lock ở cái mức 60 nha anh em. Vậy thì mình sẽ đẩy lên cái mức TDP cao nhất của cái máy này là 35 và 45. Thì ngay lập tức anh em sẽ đạt được cái mức 60 và 16.6, 16.7 gì đó. Và game này đang ở cái trạng thái tốt và mượt nhất của nó. Và nhiệt độ kể cả ở cái mức này thì nó cũng chỉ rơi vô có khoảng 80 thôi anh em. Trên dưới 80 một xíu thôi. Anh em lưu ý là hiện tại là mình đang chạy native nha, không có farm gen nha. Mình xin nhắc lại với anh em là không có farm gen. Cái game này thì Cường chơi rất là nhiều lần rồi và chưa bao giờ hoàn thành anh em. Mình chỉ đi tới được cái cảnh mà cái thành phố bị ngập nước thôi là mình nghỉ rồi. Lúc đó mình chơi ở bên máy PlayStation. Và với cái chất lượng đồ họa của cái máy MSI Claw này thì mình nghĩ là khi nào mình có thời gian thì có thể mỗi đêm mình chơi khoảng nửa tiếng, 1 tiếng gì đó. Chắc là 1 tháng là không biết là nó có xong không. Không biết anh em nào đã có từng chơi xong cái game The Last of Us này chưa thì share thêm cho mình biết nha. Nhìn chung là cái khung hình nó vẫn có cái việc trồi sụp khi chuyển qua những cái cảnh mới và có ánh sáng phức tạp. Nhưng mà cái trải nghiệm trên cái máy này thì nó vẫn mượt và nó không gây ra cái việc rớt khung hình một cách khó chịu nha anh em. Còn cái farm mà anh em thấy lâu lâu nó rớt xuống không á, là do cái phần mềm mình dùng hiện tại nó chưa có support tốt cho cái con chip này, nên là nó có thể nó không ổn định lắm nha. Và tiếp theo là cái game Ghost of Tsushima thì đang chạy ở cái độ phân giải là 1200p và mình có bật cái XeSS ở cái mức độ chất lượng và không có bật farm gen. Đồ họa thì mình đang set ở cái mức là trung bình. Và nãy giờ là mình đang lock ở cái mức 60 fps nha anh em, để cho nó đạt đến cái mức độ mượt là 60 và 16.6. Thì như anh em có thể thấy thì cái game này nó cũng, mình nghĩ là nhẹ so với cái máy này, nên là nó rất là dễ dàng anh em. Nó luôn là 60 và 16.6, 16.7 gì đó. Và nó cũng có giảm nhẹ cái FPS khoảng 1-2 FPS một xíu khi mà rơi qua những cái cảnh mà nó có cái lửa nè anh em. Coi như là cái giấc mơ về cái việc là có được một cái máy handheld cầm tay có thể chạy được ở cái độ phân giải Full HD cũng như là đạt được 60 fps thì theo mình là nó đã thành hiện thực rồi nha anh em. Và không có bị đánh đổi bởi cái tính cơ động cũng như là cái thời lượng pin. Rồi mình sẽ chạy lên cái cảnh có cái lửa nhiều để coi nó có bị rớt FPS không anh em. Rồi thì mọi chuyện nó vẫn diễn ra bình thường và trơn tru nha anh em. Ở cái thông số vàng là 60 và 16.6. Ngoài hiệu năng thì mình muốn có một cái phần riêng để nói về pin. Thì theo mình cái thời lượng pin của cái con máy này nó rất là ngon. Ngon hơn nhiều cái handheld PC thế hệ trước. Thì có thể nói đây giống như là một trong những cái con máy đầu tiên mở ra một cái thời đại mới của handheld PC. Cái thời lượng pin nó sẽ liên quan đến nhiều thông số, thì trong đó cái yếu tố quan trọng nhất là cái mức TDP mà anh em cấp vào máy. Một số yếu tố nhỏ khác gồm có độ sáng màn hình, âm lượng loa và cái đèn LED. Thì đây chỉ là những cái trải nghiệm tạm thời của mình. Thì hiện tại có một số công cụ trên máy nó chưa đo được chính xác hoàn toàn cái thời gian pin còn lại, nên các con số mình đưa ra sẽ mang tính chất là tương đối. Thì đối với những cái game indie nhẹ, anh em có thể chơi ở cái mức từ 8W đến 13W thì thời lượng pin sẽ rơi vào khoảng 4 đến 6 tiếng. Với những game indie rất nhẹ thì anh em có thể khóa TDP ở 8W và giới hạn FPS ở 60. Thì khi đó cái thời gian chơi có thể đạt lên khoảng từ 6 đến 9 tiếng. Nếu muốn pin lâu hơn thì em có thể bật cái chế độ Endurance.
Chế độ này sẽ tắt đèn LED, khóa FPS ở mức 30 và ép điện áp xuống rất thấp. Khi đó anh em có thể sử dụng được hơn 10 tiếng. Anh em có thể dùng cái chế độ này để xem phim, sử dụng khi đi máy bay, ngồi trên xe hoặc là trong những cái tình huống cần cái thời lượng pin dài. Chỉ cần bật Endurance Mode là được. Đối với những game 3A hơi cũ hoặc là tương đối nhẹ thì anh em có thể chơi trong khoảng từ 15 đến 20W. Và nếu khóa ở 60 FPS thì thời gian chơi có thể đạt hơn 3 tiếng. Và với những game 3A nặng hơn một chút, ở cái mức TDP 25W, anh em có thể chơi được khoảng hơn 2 tiếng. Cuối cùng, khi bật cái mức công suất tối đa là 35W thì thời gian chơi sẽ rơi vào khoảng hơn 1 tiếng rưỡi. Thì Cường rất ít khi sử dụng cái chế độ 35W vì cái việc tối ưu máy nó khá là dễ. Cường cũng sẽ chỉ cho anh em cái cách tối ưu trong cái video sau. Tổng thể lại thì qua những cái chia sẻ ở trên thì mình nghĩ cái con máy này nó có quá là nhiều cái ưu điểm. Thì nó thật sự là một cái handheld PC đỉnh nhất ở cái thời điểm hiện tại. Thì máy có đủ hiệu năng để chơi hầu hết những cái game mới ở cái mức 60 FPS, có thể thiết lập đồ họa cao và cái thời lượng pin nó vẫn rất lâu. Khi anh em tối ưu cái phần setting và lựa chọn cái mức TDP hợp lý thì anh em có thể chơi những cái game nặng khoảng từ 2 đến 3 tiếng. Thì mình thấy cái kết quả này là nó vượt trội hẳn so với nhiều cái con máy khác. Và cái ưu điểm tiếp theo là công thái học, thì máy cầm rất là thoải mái và cái trọng lượng của nó cũng không quá nặng. Thứ ba là màn hình nó rất đẹp, và đây là một cái màn hình 8 inch. Và anh em cũng biết là cái trải nghiệm chơi game trên cái màn hình 8 inch thì đã hơn cái màn hình 7 inch nó là như thế nào rồi. Và những cái chi tiết nhỏ như là loa nè, hoặc là cái độ rung nó cũng đều được làm rất là tốt. Thì đây là cái con máy mà đem lại cái cảm giác thỏa mãn nhất trong tất cả những cái con handheld PC mà Cường từng cầm. Thì cái trở ngại lớn nhất của nó chỉ là cái phần giá bán. Thì ở cái thời điểm hiện tại cái con máy này nó có giá là 46 triệu. Cho dù RAM và SSD nó tăng giá thì mình nghĩ nếu không bị ảnh hưởng bởi cái tình trạng giá linh kiện thì MSI vẫn có thể bán cái máy này ở cái mức là 39 triệu 900. Nhưng ngay cả ở cái mức giá đó thì nó vẫn rất là cao so với cái mặt bằng chung. Và theo cái khảo sát của mình thì người xem trên kênh đa số là anh em muốn mua cái handheld PC trong khoảng từ 10 đến 15 triệu. Chỉ có một cái phần nhỏ người dùng là muốn mua máy khoảng từ 20 đến 30 triệu. Còn với cái mức giá 46 triệu như thế này thì rõ ràng đây là một cái trở ngại rất là lớn. Tuy nhiên mình nghĩ vẫn sẽ có rất là nhiều anh em muốn mua. Anh em nên trải nghiệm thử, vì theo mình cái mức giá 46 triệu nó không hề mắc so với cái cảm giác đã mà cái con máy này nó mang lại. Thì cái cảm giác nằm chơi và cầm một cái con máy như thế này nó đã hơn rất là nhiều so với việc anh em phải ngồi ở trên PC. Thì buổi tối anh em có thể nằm trên giường để chơi. Đối với những anh em đã có gia đình thì cái nhu cầu này nó rất là lớn. Những anh em còn trẻ có thể bật máy tính lên và chơi, vẫn còn khỏe nên ngồi lâu được, không có bị mệt. Còn bây giờ mình thì cũng đã già rồi, mình ngồi lâu mình rất là mệt anh em. Mình thích nằm chơi hơn vì nó khỏe hơn. Và cái con máy này nó mạnh và cái trải nghiệm chơi nó rất là đã. Đồ họa rất đẹp, 60 FPS rất là mượt, pin lại lâu, máy mát và cái tiếng quạt nó cũng không quá ồn. Một cái điểm trừ nữa mà mình quên nói với anh em là cái việc cài đặt và thiết lập cho cái con máy này nó vẫn tương đối phức tạp. Thì với những cái con máy sử dụng Intel và cái phần mềm của MSI thì anh em vẫn cần phải cài đặt, cập nhật và chỉnh khá là nhiều thứ để đạt được cái hiệu năng tối ưu. Mình nghĩ là những anh em không rành về máy tính thì khi mua cái máy này về thì sẽ phải tìm hiểu khá nhiều. Cường là cái người thích vọc và tinh chỉnh, nên cái quá trình tìm được cách để đạt được hiệu suất tốt nhất thì nó lại thú vị. Và đối với những cái người thích máy tính, thích PC nè, hoặc là chơi game giống như là Cường, thì cái việc tìm hiểu một cái con máy mới nó cũng là một cái phần quan trọng và vui nhất trong cái quá trình trải nghiệm. Còn những anh em mà không quá rành hoặc là mới sử dụng handheld PC thì chắc là sẽ mất một thời gian nhất định để mà tìm hiểu. Ok, thì đó là tất cả những cái gì mà Cường có thể review và chia sẻ về MSI Clone 8 EX AI cộng. Sau một ngày trải nghiệm thì Cường sẽ tiếp tục sử dụng thêm khoảng 1 đến 2 tuần để xem cái máy nó hoạt động như thế nào. Và nếu phát hiện thêm một cái vấn đề hoặc là những cái trải nghiệm gì mới thì Cường sẽ tiếp tục review và test thêm một số cái game khác cho anh em. Thì anh em muốn Cường test những cái game nào chưa xuất hiện trong cái video này thì hãy comment ở bên dưới nha. Và nếu Cường có cái game đó nha, Cường sẽ test trong cái video khác dành cho anh em. Rồi, xin chào anh em, hẹn gặp lại anh em trong cái video tiếp theo nha. Bye anh em.